Có một điều rất kỳ lạ trong tự nhiên, khi nhìn thấy kẻ săn mồi, đa số con mồi sẽ bỏ chạy. Nhưng kỳ lạ là có những lúc chúng lại làm điều hoàn toàn ngược lại. Trong tự nhiên, gần như mọi con mồi đều sống theo cùng một nguyên tắc, đừng để bị nhìn thấy. Một con bạch tuộc đổi màu theo nền đá dưới đáy biển. Một con nai đứng im giữa bãi cỏ cao. Một con thằn lằn ép sát cơ thể vào thân cây. Ngụy trang, im lặng, trốn. Đó gần như luôn là lựa chọn an toàn nhất, bởi vì trước khi bị kẻ săn mồi chú ý, điều an toàn nhất luôn là hòa lẫn vào môi trường xung quanh. Nhưng ngay khoảnh khắc một con mồi đã bị phát hiện, mọi thứ thay đổi hoàn toàn. Lúc này, việc tiếp tục cố gắng biến mất thường không còn tác dụng nữa. Kẻ săn mồi đã biết nó ở đó. Nó đã nhìn thấy chuyển động, đã xác định được vị trí, đã biết có thứ gì đó để đuổi theo. Và khi không thể tiếp tục ẩn mình, nhiều loài chuyển sang một chiến lược khác. Thay vì chỉ bỏ chạy, chúng bắt đầu thao túng kẻ săn mồi. Thao túng nơi nó nhìn, thao túng thứ nó chú ý, thao túng thời điểm nó tấn công. Và đôi khi, thao túng cả việc liệu cuộc săn có nên bắt đầu hay không. Bởi vì trong một cuộc săn, thứ bị nhìn thấy đầu tiên chưa chắc đã là thứ quan trọng nhất. Ở nhiều loài chim, mọi chuyện chỉ bắt đầu khi kẻ săn mồi tiến quá gần nơi có trứng hoặc chim non. Ban đầu, con chim thường chỉ đứng từ xa quan sát. Nó không bay đi ngay, không lao tới ngay. Bởi vì càng ít gây chú ý, cái tổ càng an toàn. Nhưng khi con cáo, con rắn, con mèo hoang hoặc một loài chim săn mồi tiến lại đủ gần, con chim bắt đầu hành động. Có loài lao xuống và kêu rất lớn. Có loài bay, xà sát đầu kẻ săn mồi liên tục. Có loài xòe rộng cánh, dựng lông và cố khiến mình trông lớn hơn thực tế. Có loài giả vờ bị thương, chạy loạng choạng hoặc kéo lê một bên cánh, như thể không thể bay nổi. Có loài thậm chí thay phiên nhau lao tới từ nhiều hướng khác nhau, khiến kẻ săn mồi không biết nên nhìn vào đâu trước. Nhìn qua, những hành động đó có vẻ rất khác nhau, nhưng mục tiêu của chúng lại giống hệt nhau. Khiến kẻ săn mồi chú ý tới con chim trưởng thành, thay vì nơi có trứng hoặc chim non. Một con chim đang kêu, đang lao xuống, đang chạy hay đang bay ngay trước mặt, luôn dễ thu hút sự chú ý hơn nhiều so với một cái tổ nằm im phía sau. Và đúng như con chim mong muốn, kẻ săn mồi bắt đầu chú ý vào mục tiêu mới. Nó nhìn vào thứ đang di chuyển, đuổi theo thứ đang gây tiếng động và dần quên mất cái tổ đang nhắm tới ban đầu. Con chim tiếp tục giữ khoảng cách vừa đủ gần để đối phương không bỏ cuộc, nhưng cũng vừa đủ xa để không bị bắt. Nó kéo kẻ săn mồi đi xa hơn từng chút một. Cho tới khi khoảng cách đã đủ lớn, con chim đột ngột bay vọt lên trời hoặc biến mất vào bụi cây. Lúc đó, kẻ săn mồi mới nhận ra cái tổ đã nằm lại rất xa phía sau. Con chim không cố đánh bại kẻ săn mồi, nó chỉ cần khiến đối phương chú ý tới mình, thay vì cái tổ. Bởi vì, ngay khi kẻ săn mồi đổi hướng và bắt đầu đuổi theo con chim trưởng thành, cái tổ phía sau đã an toàn hơn rất nhiều. Một số loài lại làm điều ngược lại. Chúng không cố trông yếu đi, chúng cố khiến bản thân trông quá khỏe, quá nhanh hoặc quá khó bắt, để cuộc săn không đáng bắt đầu. Ở đồng cỏ châu Phi, khi nhìn thấy báo săn hoặc sư tử, linh dương đôi khi không bỏ chạy ngay. Thay vào đó, nó bật cao khỏi mặt đất, cả bốn chân duỗi thẳng, cơ thể gần như nảy lên như một chiếc lò xo. Đó là một hành vi rất đặc biệt. Thoạt nhìn, nó giống như một màn phô diễn đầy nguy hiểm, nhưng thông điệp mà con linh dương gửi đi lại rất rõ ràng. Tôi khỏe, tôi đã nhìn thấy anh, và nếu anh đuổi theo tôi, anh sẽ tốn rất nhiều sức. Bởi vì với kẻ săn mồi, một cuộc săn thất bại không chỉ đơn giản là không bắt được con mồi, nó còn là sức lực bị lãng phí, là thời gian bị mất đi, là cơ hội săn một mục tiêu dễ hơn vừa trôi qua. Một con mồi đã phát hiện ra nguy hiểm luôn khó bắt hơn nhiều so với một con vẫn chưa biết mình đang bị theo dõi. Con linh dương không cố chạy trước,
Nó cố khiến kẻ săn mồi tự quyết định rằng cuộc rượt đuổi này không đáng để bắt đầu. Nhưng không phải lần nào kẻ săn mồi cũng bỏ cuộc, và khi cuộc rượt đuổi thật sự bắt đầu, con mồi buộc phải chuyển sang một chiến lược khác. Nếu không thể ngăn cú tấn công xảy ra, nhiều loài sẽ cố điều khiển nơi cú tấn công rơi vào. Một số loài thằn lằn có chiếc đuôi sáng màu hơn phần còn lại của cơ thể. Chiếc đuôi đó luôn ve vẩy, luôn chuyển động, luôn nổi bật hơn mọi phần khác. Và trong mắt kẻ săn mồi, thứ đang chuyển động thường cũng là thứ dễ thu hút sự chú ý nhất. Đó chính xác là điều con thằn lằn muốn. Nếu cú cắn xảy ra, nó sẽ nhắm vào chiếc đuôi, một phần cơ thể có thể hy sinh. Trong khoảnh khắc chiếc đuôi bị giữ lại, con thằn lằn đã kịp thoát thân. Con thằn lằn không ngăn được cú cắn, nó chỉ khiến cú cắn rơi vào đúng nơi mà nó có thể chịu đựng được. Nhưng cái giá của chiến lược này cũng không hề nhỏ. Chiếc đuôi không chỉ giúp giữ thăng bằng, nó còn là nơi dự trữ năng lượng. Sau khi mất đuôi, con thằn lằn sẽ di chuyển khó hơn, yếu hơn và mất rất lâu để mọc lại phần đuôi đã mất. Nhưng với con thằn lằn, mất một chiếc đuôi vẫn còn dễ chấp nhận hơn nhiều so với việc không chạy thoát được. Bởi vì trong tự nhiên, đôi khi muốn sống sót, con vật vẫn phải chấp nhận mất đi một phần của mình. Có những loài không cố khiến cú cắn lạch đi, chúng cố khiến kẻ săn mồi chần chừ. Bạch tuộc thường là bậc thầy của sự biến mất. Chúng hòa vào nền đá, hòa vào rong biển, hòa vào màu cát dưới đáy đại dương. Nhưng khi bị phát hiện ở khoảng cách quá gần, chúng có thể đột ngột đổi sang màu tối, cơ thể mở rộng, những mảng màu tương phản xuất hiện trên da. Chỉ trong chưa đầy 1 giây, con vật đã trông hoàn toàn khác trước. Thứ vừa nằm im như một hòn đá, bỗng biến thành một sinh vật lớn hơn, lạ hơn và khó hiểu hơn nhiều. Chỉ cần kẻ săn mồi chậm lại một nhịp, bạch tuộc đã kịp biến mất, mực phun ra một đám mây đen rồi lao đi theo hướng khác. Cá nóc phồng to khiến cú cắn trở nên khó hơn và nguy hiểm hơn. Một con bướm bất ngờ mở cánh, để lộ 2 hoa văn giống như đôi mắt khổng lồ. Nhìn qua, những hành vi đó có vẻ rất khác nhau, nhưng chúng đều nhắm tới cùng một điều. Không phải đánh bại kẻ săn mồi, mà là khiến nó chậm lại chỉ trong chốc lát. Bởi vì đôi khi, chỉ một khoảnh khắc chần chừ cũng đủ để con mồi thoát thân. Và rồi, có một tầng chiến lược còn kỳ lạ hơn nữa. Một số loài, không đợi nguy hiểm tiến lại gần, mới phản ứng. Chúng chủ động tiến lại gần nguy hiểm trước. Cây văn thường đứng thẳng người để quan sát từ xa, nhưng khi phát hiện chuyển động lạ, nó có thể tiến lại gần vài bước để kiểm tra. Những con khỉ đầu chó đôi khi đứng từ xa quan sát một con báo đang nằm nghỉ. Chúng chỉ giữ khoảng cách, quan sát xem con báo có thật sự nguy hiểm hay không. Một con linh dương đôi khi cũng đứng im nhìn thẳng vào kẻ săn mồi thay vì bỏ chạy ngay. Thoạt nhìn, điều đó có vẻ như một sai lầm, nhưng bỏ chạy liên tục cũng có cái giá của nó. Nếu một con vật giật mình trước mọi chuyển động nhỏ trong bụi cỏ, nó sẽ mất rất nhiều sức, nó sẽ bỏ lỡ thời gian kiếm ăn, và rồi chính nỗi sợ lại khiến nó kiệt sức trước cả khi nguy hiểm thật sự xuất hiện. Vì thế, nhiều loài phải học cách phân biệt đâu là một mối nguy thật sự và đâu chỉ là một chuyển động vô hại. Đôi khi, tiến lại gần không phải vì liều lĩnh, mà vì nhìn rõ nguy hiểm vẫn tốt hơn là sợ hãi mọi thứ xung quanh. Và một khi biết mình đã bị phát hiện, nhiều kẻ săn mồi cũng sẽ từ bỏ cuộc săn đó để tìm một mục tiêu khác dễ tiếp cận hơn. Nhưng đôi khi, con mồi không chỉ né tránh, chúng ép kẻ săn mồi phải chùn bước. Một con linh dương có thể lao về phía con cáo nếu con non bị đe dọa. Một con trâu rừng trưởng thành có thể húc thẳng vào một con sư tử đang tiến quá gần. Những con khỉ đầu chó đôi khi nhe răng, la hét và cùng tiến lên khi phát hiện báo săn. Trong những khoảnh khắc đó, con mồi không còn chỉ đứng yên chịu trận, chúng khiến kẻ săn mồi phải lùi lại, phải dừng lại một chút, phải tự hỏi xem cuộc săn này có thật sự đáng để tiếp tục hay không. Bởi vì với kẻ săn mồi, một vết thương cũng rất nguy hiểm, chỉ một chấn thương nhỏ cũng có thể khiến nó không còn săn được như trước nữa. Vì thế, đôi khi thứ khiến kẻ săn mồi bỏ cuộc không phải là con mồi quá nhanh, mà là con mồi quá nguy hiểm để lao vào. Và có những lúc, con mồi còn không chiến đấu một mình, chúng hợp lại. Những con chim nhỏ thường tụ tập quanh một con cú mèo đang đậu trên cành. Chúng bay vòng quanh, kêu inh ỏi, liên tục lao tới, rồi rút lui. Một con chim nhỏ riêng lẻ không thể làm gì được một kẻ săn mồi,
nhưng cả đàn cùng lúc lại là chuyện khác. Tiếng kêu, những cú lao tới bất ngờ, sự hỗn loạn từ mọi hướng, tất cả khiến con cú mất tập trung, mất kiên nhẫn và cuối cùng phải bay đi nơi khác. Ở đồng cỏ châu Phi, đàn trâu rừng đôi khi tạo thành một vòng tròn quanh con non, những con lớn đứng ra ngoài, sừng hướng về phía sư tử. Nếu bầy săn mồi tiến quá gần, cả đàn sẽ cùng lao lên. Một con sư tử có thể hạ được một con trâu đi lạc, nhưng đối đầu với cả đàn là một chuyện hoàn toàn khác. Trong những tình huống đó, con mồi không chỉ bảo vệ nhau, chúng khiến kẻ săn mồi không còn dễ dàng chọn mục tiêu nữa. Bởi vì một con vật đứng riêng lẻ thì dễ bị tấn công, nhưng cả một nhóm cùng phản ứng lại là thứ rất khó kiểm soát. Rất ít con mồi trong tự nhiên mạnh hơn kẻ săn mồi, nhưng nhiều loài không cần phải mạnh hơn, bởi vì thứ quyết định kết quả của một cuộc săn không chỉ là tốc độ hay sức mạnh, đó còn là việc ai khiến đối phương phản ứng theo ý mình trước, và đó chính là điều rất nhiều con mồi đang làm. Chúng khiến kẻ săn mồi nhìn sai, đuổi sai, cắn sai, đánh giá sai, hoặc chậm lại đúng vào khoảnh khắc quan trọng nhất. Con chim mẹ kéo kẻ săn mồi rời khỏi tổ. Linh dương khiến cuộc rượt đuổi trở nên không đáng để bắt đầu. Con thằn lằn chọn nơi bị cắn. Bạch tuộc tạo ra vài giây chần chừ. Cầy vằn và linh dương làm mất đi yếu tố bất ngờ. Trâu rừng và khỉ đầu chó khiến đối phương phải cân nhắc cái giá của một vết thương. Còn những đàn chim nhỏ hay đàn trâu rừng thì khiến kẻ săn mồi không còn dễ dàng chọn mục tiêu nữa. Con mồi không phải lúc nào cũng là bên chỉ biết bỏ chạy. Trong nhiều trường hợp, chúng vẫn có thể tác động lên cách kẻ săn mồi suy nghĩ và hành động. Bởi vì trong tự nhiên, chiến thắng không phải lúc nào cũng thuộc về kẻ khỏe hơn, mà thường thuộc về kẻ khiến đối phương mắc sai lầm trước. Và có lẽ điều đáng sợ nhất đối với kẻ săn mồi là khi nó không nhận ra rằng ngay từ đầu, mọi phản ứng của mình đều đã bị dẫn đi theo hướng mà con mồi muốn.